Hồi bé, tôi là một đứa trẻ ngỗ nghịch, mơ mộng và cực kỳ mải chơi. Hơn 18 năm qua, những hồi ức của tuổi thơ mang đầy bão giông ấy vẫn luôn ẩn hiện trong tiềm thức của mình. Giật gân, cuồng nhiệt, thật tuyệt vời và thật đẹp biết bao. Giật mình tỉnh dậy bởi tiếng ve kêu inh ỏi mỗi sớm. Tôi nhớ những bước sải chân thật dài trên những cánh đồng xanh mùi lá lúa non, khi mà giọt sương man mai còn đọng lại trên lá, đi phơi thóc giữa cái nắng trưa mùa hạ, rồi lại chạy thật mau để gom vào trong nhà. Và có những ngày đi câu cá, lội buồm những buổi bờ tường cao hơn 3 mét chỉ để chạy trộm trái cây làng xóm, tắm mao giữa những chiều hè oi ả. Nhưng rồi ai cũng lớn, không còn những tháng ngày vô ưu, vô lo, vô nghĩ, hồn nhiên. Rồi phải lo toan muộn bề cuộc sống, những mớ áo, bỏng bạc, túi tiền. Tuy vậy, những lúc khó khăn ấy, ta lại cảm giác thấy chân quý những khoảng thời gian hồi bé tí bé to như thế nào. Cái hồi mà còn mặc áo học sinh, đeo khăn quàng đỏ, đi dép lê, tóc cua ngắn cũ, móng tay, móng chân đầy bùn và đất, với nụ cười non trẻ, hay nói vui là ngờ nghịch luôn hở trên môi. Thật hạnh phúc khi tuổi thơ của tôi được vui chơi không kể ngày mai, được mặc sức khám phá cùng chúng bạn những điều tưởng chừng là bình dị với thực tại. Nhưng với tôi, đó là những kỷ niệm vô giá, để rồi có chuyện kể cho những cô bé, cậu nhóc xíu xíu, hay là ngồi bàn trà, đàm đạo, bốc phét cùng mấy ông bạn, giờ đã già cả rồi.